chào mừng ông bà cụ mục sư và toàn thể hội thánh. Sau đây chúng ta sẽ có một bài giảng cho thanh thiếu niên, cho nên sẽ có phần thông dịch. Tôi cũng cảm ơn Chúa vì phần thánh trình này rất là cần thiết cho các thân hữu của chúng ta, cho nên chúng ta cũng đã có lời mời quý thân hữu đến. Chúng ta cũng rất là vui mừng vì có những thân hữu đã rất là trung tín nhóm lại với hội thánh Chúa và trong suốt nhiều tuần lễ qua. Tôi ước ao rằng Chúa sẽ cảm động lòng của tất cả quý vị để chúng ta sẵn lòng tiếp nhận Chúa. Bây giờ tôi xin tiếp mời cô Quỳnh Anh sẽ thông dịch cho các em học sinh. Đề tài mà chúng ta sẽ cùng suy gẫm sau hôm nay đó là ai nhìn thì được cứu. Không biết là quý bạn sẽ có để ý những cái dấu hiệu của bệnh viện hay là của những cái hội từ thiện. Họ dùng cái dấu hiệu là cái dấu thập. Khi chúng ta nhìn là chúng ta biết là tại nơi đó nó có cái sự giúp. And they have the cross. Where we see the cross, we see Savior. Ở những cái chỗ người ta gắn bút thì chúng ta cũng thấy có một cái dấu hiệu là có cái con rắn bò trên cái cây và có một cái ly. Thế vậy. At the top of the show, we see the sign of the cross with the snake flying out. Có bao giờ chúng ta đặt cái câu hỏi là cái điều đó nó có cái nghĩa gì? You will ever wonder what those means? Cái nơi gắn bút thì người ta sử dụng cái con rắn và một cái ly thì cho biết rằng là thuốc nó vừa là chữa lành và cũng vừa là nguy hiểm lắm. At the top of the logo that they use, you see the snake so that you can see the danger and but the top also good to save you. Cái dấu thập của bệnh viện hay là của những cái hội cứu trợ để nói lên cái vết thương được dịch lại, được băng lại. And the cross at the hospital, whatever the ambulance that used, meaning the wounds have been healed. Nhưng mà chúng ta biết rằng cái dấu hiệu đó được lấy ra từ ở trong thần thánh kinh. And those logos and signs are taken from the scriptures. Sáng nay chúng ta đã đọc với nhau đó là cái thời kỳ của dân Do Thái họ đi ở trong sa mạc. And the scriptures that we started this morning is when the people were in the wilderness. Thì họ đã phạm tội với Chúa Trời nên Chúa đã xử phạt họ bằng cách là sai rắn đến để cắn họ. They have sinned against God, so God sends soldiers. Và rất là nhiều người chết vì cái sự xử phạt đó. And many people have died because of that punishment. Cho nên họ đã đến với Mô-se và xin Mô-se cầu khẩn với Chúa Trời để sai cái rắn nó đi khỏi họ. And so they went to Moses and asked Moses to pray so that God would send the snakes away. Thì Đức Chúa Trời đã ban một cái phương pháp để cứu họ khỏi bị chết. And so God provided a method so that they would not have to die. Và Chúa bảo Mô-se hãy làm con rắn rồi treo lên cái cây và ai bị rắn cắn nhìn lên cái cây sào đó thì sẽ không bị chết. And so God told Moses to make a snake, hung it on the pole so that people can get it and be saved. Và khi Chúa Giêsu từ trời đến thế gian này và Ngài nói chuyện với giáo sư Nicodem. And so when Jesus was on earth, he was speaking to Nicodemus. Chúa Giêsu đã giải thích rằng ngày xưa thì Mô-se đã treo con rắn lên nơi ở đồng vắng. And Jesus explained that just as Moses hung that snake on the pole, Thì bây giờ con của Chúa Trời đến trần gian này Ngài cũng sẽ bị treo lên thập tự giá. and so the Son of Man will be hung on the cross. Người bị rắn cắn nhìn con rắn treo lên cái cây sào đó cứu thế nào thì ai nhìn lên thập tự giá của Chúa thì cũng sẽ được cứu như vậy. And so those who are bitten by the snake and looked at the snake on the pole when he saved, so we who believe in Jesus and look at Jesus on the cross, we can be saved.
Có câu hỏi mà chúng ta đưa ra đây là tại sao nhìn lên con rắn nó trên dây xào là được tốt như vậy? The question we have this morning is how unlikely that just by looking at the snake on the pole we can be saved. Vì sao ngày hôm nay chúng ta nhìn lên Chúa Giêsu là thập tự giá mà chúng ta cũng được sự sống đời đời? And how can we look at Jesus on the cross and have eternal life? Để cho cái bài em dễ nhớ thì tôi sẽ chia làm có hai phần mà thôi, đó là phạm hình phạt và kêu tự tử. And so to make it easy, we'll have we subdivide the sermon into two parts. The first one, if you sin, you're going to be punished, and the second one, if you call on Jesus, you'll be saved. Khi một người phạm lỗi thì phải bị phạt lỗi của mình. So whenever we sin or do something bad, that we punish for it. Ai trong chúng ta cũng biết điều đó, trong gia đình, ở trong trường học. We all know that in our homes and in our schools. Một đứa con hay là một em học sinh mà khi nó bị có lỗi thì nó phải bị phạt. When a child has done something wrong, he or she needs to be punished. Ở trong cái xã hội của chúng ta cũng như vậy, không có luật pháp và ai phạm luật pháp là có tội thì cũng phải bị phạt. In the society that we live, people who break the law will be punished also. Cái điều đó nó đến từ đâu? Where did that principle come from? Đó là cái bản tánh công bình của Đức Chúa Trời khi dựng nên con người đã đặt để trong lòng của con người. And that came from the righteousness of God that is put in each and every one of our hearts. Đó là lý do mà khi nhân dân Ác họ phạm tội với Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời đã sửa phạt họ. And that was the reason why when the Israelites sinned against God, He had to send punishment. Chúng ta có thể đặt cái câu hỏi rằng họ đã phạm tội gì và bị phạt như thế nào? And we can ask the question, what did they sin? How did they sin? And what was the punishment? Chúng ta xem trong một thánh kinh thì chúng ta thấy rằng khi dân sự nói nghịch cùng Đức Chúa Trời và Môi-se thì Đức Chúa Trời sai rắn lửa đến để cắn họ. And so in the scriptures we say that we thought that they spoke against Moses and God, and so God sent the serpent. Hay là chúng ta nói cách đơn giản là họ phạm tội trong lời nói của mình. So to simplify that, they sinned in their words that they said. Cho nên là chúng ta sẽ đặt câu hỏi rằng nói mà cũng có tội nữa sao? And so we ask the question, we can sin for what we say? Thông thường chúng ta sử dụng cái lời nói thì chúng ta dường như là chúng ta không để ý đến cái sự lành hay là cái sự dữ. A lot of times we don't pay attention to the words that we say. Dân sự đã dùng lời nói và phạm tội cùng Đức Chúa Trời. So the Israelites used the words and spoke against God. Chúng ta thấy là đơn giản nhưng mà không phải là Đức Chúa Trời chỉ thấy cái lời nghe cái lời nói nhưng mà Chúa thấy cái tấm lòng chất chứa cái lời nói. It may seem so simple to us all, but God saw the hearts of those people. Nếu chúng ta xem thánh kinh thì chúng ta mở ra trong cái là Matthew đoạn thứ 12 câu 34, 35 và 16. And if we open up the scriptures to the book of Matthew, chapter 12, verses 34 to 37. Tôi muốn là chúng ta có kinh thánh chúng ta mở ra và quý tín hữu của những thân hữu đi nhà thờ của mình thì chúng ta cũng nên ngồi gần chúng ta mở kinh thánh chúng ta chỉ cho xem những phần kinh thánh rất là quan trọng này. So if you have your Bible with you, please open up the scriptures and share with those friends around you that do not have one. Chúng ta mở ra trong cái là Matthew đoạn thứ 12 câu thứ 34. And in Matthew chapter 12, verse 34. Phần nơi rằng bởi vì do sự đầy dẫy trong lòng mà miệng mới nói ra. For out of the overflow of the heart, the mouth speaks. Người làm do nơi đã chứa điều thiện và phát ra điều thiện, nhưng kẻ giữ do nơi đã chứa điều ác mà phát ra điều ác. The good man brings good things out of the good store up in him, and the evil man brings evil things out of the evil store up in him. Ta bảo với các ngươi đến ngày phán xét con người sẽ khai ra mọi lời hư không mà mình đã nói. But I tell you that man will have to give an account on the day of judgment for every careless words they have spoken. Vì bởi lời nói mà ngươi được xưng công bình, cũng bởi lời nói mà ngươi sẽ bị phạt. For by your words you will be acquitted, and by your words you will be condemned. Nhưng mà chúng ta thấy rằng cái lời nói nhân sự là bị Chúa phạt vì Đức Chúa Trời không chỉ nghe lời nói mà Đức Chúa Trời nhìn thấy cái lòng của họ chống nghịch với Đức Chúa Trời. So the words of the Israelites were condemned by God because God saw their hearts. Bởi vì do sự đầy dẫy trong lòng mà miệng mới nói ra. This was
Và Chúa đã phạt họ bằng cách nào đây? And how did God punish them? Chúa đã sai gắn đến cắn họ bị chết vì cái nạn đó. And God has sent serpents come and bite them. Tại sao là Chúa lại sai gắn đến cắn dân sự của Ngài? And why did God send those serpents? Tại sao họ phạm tội nói dịch mà lại bị chết như vậy? And just the words that they were saying, and how did God punish them so hard? Đức Chúa Trời chẳng những phạt họ, nhưng mà Đức Chúa Trời cho họ biết cái lý do tội lỗi có mặt trên thế giới ngày hôm nay. God not only punished them, but He also showed them the sin that was around them. Có giờ chúng ta đặt câu hỏi rằng thế giới này từ Đức Chúa Trời dựng lên, mà lý do tại sao tội lỗi ngày hôm nay có mặt trên thế giới này? Did you ever ask why is it that God created this universe and yet it is full of sin? Chúa đã cho rắn cắn để nhắc lại cho dân sự của Chúa biết rằng Sa-tan đã nhập vào con rắn cám dỗ Eva. God reminded the Israelites how the snakes had entered into the garden of Eve and tempted Eve. Khi Đức Chúa Trời dựng lên vườn địa đàng, Đức Chúa Trời cho tổ phụ loài người ăn tất cả mọi thứ cây trong vườn đó. And in the garden of Eve, Eve and Adam can eat just any fruits in the garden. Nhưng mà ở cái giữa vườn đó có một cái cây tên là biết điều thiện và điều ác, thì Chúa bảo rằng một người đừng bao giờ ăn tới. But in the middle of the garden was the tree, and God told them not to eat it. Nhưng mà Sa-tan đã nhập vào trong một con rắn và nó nói với Eva rằng đừng ăn cái trái cây đó, không chết đâu. But Satan was in the form of a snake when and tempted Eve and said, "Eat it, and you will not die." Và sẽ không ai như Đức Chúa Trời có biết phân biệt điều thiện và điều ác. You will be as wise as God, and you will know bad from good. Và bà Eva đã hái cái cây đó ăn rồi trao cho chồng mình ăn nữa. And so Eve picked the fruit of it and ate and gave it to her husband. Có thể chúng ta hỏi rằng tại sao ăn một cái cây mà bị phạt Adam rồi cả cái dòng dõi cả thế hệ và cả nhân loại ngày hôm nay cũng phải phạm tội như vậy. And we can ask the question, how come she just ate the fruit and be punished and be sinful for the rest of her life and all of us in the... Cái vấn đề không phải là một cái cây gì, nhưng mà chúng ta nhớ rằng ăn để khôn ngoan như Chúa Trời. It's not just eating that fruit. She ate the fruit to be as wise as God. Ăn để biết phân biệt điều thiện và điều ác. She ate so that she could determine between the good and the evil. Tôi sẽ được giải thích ở cái chỗ này một chỗ chút để cho chúng ta biết rõ đây là vấn đề rất là quan trọng. And I need to explain that a little bit because it's very important. Biết phân biệt điều thiện và điều ác thì là một cái điều mà ai cũng cần có. You know, the difference between good and evil is something that we all need to have. Nhưng mà tại sao Adam và Eva muốn ăn để biết phân biệt điều thiện và điều ác lại là Đức Chúa Trời làm? So why did Adam and Eve ate the fruit to have that? Was punished by God. Chúng ta biết rằng Đức Chúa Trời dựng nên con người và Ngài muốn rằng con người biết điều thiện và điều ác. When God created human, man and woman, He wanted us to know good from evil. Và biết cái điều thiện điều ác không phải là do mình quyết định hay là tự biết rằng cái này là thiện hay là cái này là ác. We know good from evil not by our own standards. Mà Đức Chúa Trời muốn rằng chính mình Ngài sẽ quyết định cái điều đó. But God wanted Himself to determine that. Cái điều gì mà Đức Chúa Trời bảo rằng nó là điều ác thì nó là ác. When He said that's evil, then it's evil. Cái điều gì mà Đức Chúa Trời bảo rằng nó là điều thiện thì nó là điều thiện. And when He determines something is good, it is good. Nhưng mà bây giờ chúng ta thấy rằng tổ phụ của con người muốn ăn để mình quyết và tự quyết định cho cái điều thiện và điều ác. But our forefathers wanted to eat that so they can determine themselves which one was Cái good. vấn đề ở chỗ là con người dành quyền quyết định điều tốt hay là điều xấu. Thế là Đức Chúa Trời. We want to take that decision making from God. Và chúng ta thấy rằng đó là tội lỗi của con người đã có ở trong con người ngày hôm nay. And that is the sin that we all have. Khi tổ phụ của con người phạm tội dành cái quyền quyết định điều thiện và điều ác thì ở trong cái dòng máu của tổ phụ của chúng ta di truyền cho đến ngày hôm nay. And because our forefathers wanted that for themselves, we're born with that same blood. It's carried on. Chúng ta thấy rằng ngày hôm nay ở trong gia đình của chúng ta thì con cái nó cũng đang dành cái quyền quyết định đúng hay là sai. In our family, our children also wanted to have that authority to determine what's right and what's wrong. Nó muốn tự quyết định hơn là nghe cha mẹ nói rằng cái điều đó đúng là
hơn là Đức Chúa Trời. The Israelites were guided by God, but they wanted to make that decision themselves instead of listening to God. Và chúng ta thấy rằng cả thế gian ngày hôm nay người ta cũng dành cái sự quyết định rằng đúng hay là sai hơn là lắng nghe Đức Chúa Trời phán bảo điều đó tốt hay là xấu. And the people of this world today is doing the same thing. We all want to have that right, that we want to make that decision ourselves. Đó là cái hành động của tội lỗi đã đi trong lòng con người đến thời của dân Do Thái trong đồng bản này. And that's the sin that had entered into the Israelites' hearts at that time. Đó là điều mà Chúa đã phán rằng như bởi tội lỗi của một người vào thế gian và tội lỗi đem đến sự chết. And that's why Jesus said that it's just as sin has entered into the world, and it's sin brought death. Cho nên khi dân sự đã phạm tội, Đức Chúa Trời sai nắng lửa đến với cán họ thì họ chết. So when the Israelites sinned against God, He sent soldiers. Để Ngài nhắc cho họ biết rằng cái tội lỗi đang hiện diện ở trong cuộc đời của họ. And He wanted to remind those Israelites that sin was present among them. Và cái tội lỗi đó như là cái nọc độc của con rắn từ thời Adam cho đến bây giờ. And that sin was the poisonous sperm from the snakes. Và ngày nay chúng ta thấy rằng cả nhân loại đều đã phạm tội vì ở trong mỗi một con người được sinh ra đều có cái nọc độc của tội lỗi. And we all are born with that poison in our blood. Khi một người vừa được sinh ra, chúng ta biết rằng người đó phải đi vào cái chết. The minute that somebody is born, we know that that person enters death. Đức Chúa Trời dựng nên con người không phải để chết mà để sống đời đời. God did not create man and woman to die. Vì Đức Chúa Trời là sự sống đời đời. Because He is life eternal, He wants us to live. Và Đức Chúa Trời là sự sống đời đời của con người để con người có sự sống đời đời. And He breathes that life into us. Nhưng mà khi con rắn tức là ma quỷ đã cắn vào Adam thì Adam đã bị cái nọc độc của tội lỗi làm sự chết. But when we were bitten by that snake, that poison entered into our blood. Cho nên ngày nay chúng ta thấy rằng mỗi người sinh ra đều phải đi đến sự chết trước Adam. So every one of us who is born will have to die. Nhưng chúng ta cảm ơn Chúa vì Đức Chúa Trời đã ban một cái giải pháp để cứu đỡ con người. But thanks be to God for His salvation plan. Chúng ta đến với phần thứ hai của bài suy gẫm buổi sáng nay là kêu từ trước. And as we come to the second part of the sermon, we need to call on God and then we can be saved. Dân Do Thái họ khi bị rắn cắn mà họ chết như vậy thì số người họ đã đến với Mô-se và xin Mô-se giúp mình. So when they were bitten by the snake, they all went to Moses. Và Mô-se đã đến với Chúa Trời để xin với Chúa Trời cứu giúp dân sự của Ngài. And so Moses prayed to God to help the people. Thì Chúa đã dùng một phương cách để cứu dân sự của Chúa khỏi bị chết như người khác. And God provided a method to save the people. Cái câu hỏi của chúng ta đặt ra đây là tại sao dân sinh Do Thái không kêu thẳng với Chúa Trời mà lại đến với Mô-se? The question we have this morning is why didn't they just go to God themselves? They had to go through Moses. Thưa quý bạn, em ở trong Kinh Thánh này Môi-se làm hình bóng về Chúa cứu thế Giêsu. And we can see very clearly in this chapter that Moses is a symbolic of what Jesus would be for us. Như chúng ta biết rằng khi một người đã có tội thì họ bị tòa án tước đi cái quyền công dân. And so when we break the law, we no longer have the right. Một cái người có tội thì mới phải bị giam cầm và người đó không được phép nói chuyện thẳng với quan tòa. And so when we are guilty, we can't talk to the judge ourselves directly. Và cái người phạm pháp đó là nhờ một luật sư để bào chữa, để biện hộ, để nói thế cho mình. So we need to have a lawyer to speak for us. Đó là lý do mà chúng ta biết rằng cái Chúa Trời dựng con người để làm con với Chúa Trời. And that's the reason why when God created us to be His children. Không ai dạy con người biết rằng có với Chúa Trời. And nobody have to teach man and woman there is God. Nhưng mà từ khi sinh ra thì một đứa bé vẫn rằng trời mưa trời nắng. But even though the young child does know that there's a heaven, there's rain and there's sunshine. Cái mọi người không mặc dù là không biết Chúa, không thích Chúa, nhưng mà khi người đó bị mất té thì là cái trời ơi Chúa tôi. And even when we are in danger, we always call out to God. Con người biết có Đức Chúa Trời nhưng mà giữa Đức Chúa Trời là con người một khoảng cách rất là xa. We know that there's a God, but there's a distance between God and us. Vì cớ Đức Chúa Trời là thánh khiết, còn con người đã
through Moses. Bởi vì Mô-se được Đức Chúa Trời chọn để làm cái người trung gian giữa Đức Chúa Trời và con người. God had chosen Moses to be the mediator. Chúng ta có thể mở ra xem ở trong Giang đoạn 3 câu thứ 19. We can open up the book of Galatians 3:19. Thưa các bạn, đoạn 3 câu thứ 19 phần D đó, luật pháp được ban cho bởi thiên sứ và một người trung bảo. And the law is given by the angels and one mediator. Cái người trung bảo này để có thể cầu nguyện của dân sự của Chúa. The mediator can pray for the people. Đó là Mô-se. That's Moses. Và Đức Chúa Trời cũng không thể nói chuyện với dân sự của Ngài, mà Đức Chúa Trời nói chuyện với dân sự của Chúa qua người này tớ của Chúa là Mô-se. And God didn't speak to his people directly, but he spoke through Moses. Ở dưới thời trị vì của nữ hoàng Victoria ở nước Anh, Under the empire of Victoria, Queen Victoria, có một cái đứa bé nó sống trong một cái hoàn cảnh gia đình rất là bi đát, rất là đau buồn. and there was this child that came from a really sad family. Cái người cha đã mất sớm, người mẹ phải nuôi 2 đứa con rất là vất vả. The father passed away when the child was still young. Mother had to take care of the 2 children. Một ngày nọ thì có một người đó nói là cậu bé rằng nữ hoàng là một người rất nhân từ. And so one day, somebody told this little child that the Queen Victoria is a very gentle person. Nếu bằng cách nào đó mà con có thể làm nữ hoàng, mà con có thể nói hoàn cảnh của gia đình con, thì chắc chắn là nữ hoàng sẽ giúp cho gia đình con. And if for some reason, by somehow you can meet this queen and tell her about this story, she will help you. Kể từ hôm đó thì đứa bé này nó quyết định rằng nó phải tìm cách nào đó nó gặp cái bằng được nữ hoàng. And from that day, that child had to try everything that he could so that he could meet this queen. Cái ước ao nó xảy ra trong lòng và một ngày kia nó quyết định vào trong cung điện của nữ hoàng. And so that desire grew and grew. So one day, he decided to go to the kingdom. Khi nó vừa bước vào cái cổng của cung điện thì một cái anh lính đã chặn hắn lại. And so when he got to the gate, the soldier stopped him. Và anh lính hỏi rằng mày đi đâu đây? Where are you going? Hãy đi ra khỏi chỗ này không phải là chỗ của những đứa trẻ. And the soldier told him, you have to get away from here. This is not a place for you to be. Nó quá hoảng sợ và nó quay mặt ra và nó khóc, nó vừa đi vừa khóc. And he was so fearful and afraid. He turned around and walked away crying. Một người thanh niên đi ngược chiều với em mà thấy em đang khóc. And another young gentleman saw him cry. Cho nên diễn ra lại nói rằng tại sao lại khóc như thế này? And so they stopped the child and asked, why are you crying? Thì nó nói rằng con đưa em đang rất là khổ và em muốn vào gặp nữ hoàng để mà nữ hoàng có thể giúp đỡ được. I'm suffering very much and I would like to go in and see Queen Victoria. Nhưng mà anh lính gác cổng nó không cho em vào, đuổi em đi cho em sợ quá, phải trở về mà khóc. But the soldier wouldn't let me in and throw me out. Người thanh niên này nói rằng em đừng có sợ, bây giờ em phải cầm tay của anh. And so that young gentleman said, don't be afraid. Anh sẽ đưa em vào gặp nữ hoàng. Just follow me, hold my hand, and I will walk you in to see Queen. Nó đứa trẻ nó ngạc nhiên mà nó không biết làm sao nó thể tính chạy được cái lời nói đó. And so the little child was very surprised and didn't know how he could believe this. Nhưng mà cái người thanh niên này vừa nói vừa cầm cái tay của em mà dẫn đi. So this young gentleman was holding his hand. Cho nên nó là đi theo cái người thanh niên đó. So he was following the lead. Cái vừa bước tới cung điện thì gặp anh lính thì nó lại dừng lại không được anh lính tới để đuổi chúng ta. And so once he got to the gate, he kind of stopped and thinking that. Cái người thanh niên nói rằng em đừng có sợ, đi với tôi đừng có sợ. So that gentleman said, don't be afraid, just follow me. Mà một cái hoàn cảnh ngạc nhiên xảy ra trước mặt của em là cái người thanh niên này đi tới đâu thì cái người lính đó họ đứng ở hai bên và cúi đầu chào rất là kính trọng. And the child was very surprised. Everywhere this gentleman walked, people bowed before him. Và người thanh niên này đưa vào một cái căn phòng rất là đẹp và gặp nữ hoàng tại đó. And so this young gentleman led him to a beautiful room. Khi vừa gặp nữ hoàng thì cái người thanh niên này nói chào và nói rằng thưa mẹ, con đưa về cho mẹ một đứa trẻ cần mẹ yêu. And when that gentleman bowed before the queen and called her mother, how he had brought the child in for him to see the queen. Nữ hoàng với một cái vẻ rất là thương yêu đã nói với em rằng con cần ta giúp cho con điều gì. The queen
Và đứa bé nó đang kể lại cái hoàn cảnh gia đình của mình cho nữ hoàng nghe. So the little boy told the queen of his life story. Nữ hoàng vốn là một người cảm động và thương người, cho nên bà vừa nghe và bà vừa rơi dòng lệ trên mặt của mình. As she listened to the boy's story, she was crying. Và nữ hoàng nói với đứa bé rằng con hãy về đi, an tâm vì từ nay ta hứa rằng sẽ bảo một gia đình của con. You just go home and be at peace. From now on, I will help you and your family, she said. Và chẳng bao lâu sau thì gia đình đó đã được cung cấp đầy đủ mọi sự nhu cầu. And from that day on, the family was supplied by all kinds of whatever they needed. Không phải là một thời gian ngắn nhưng mà nhiều năm về sau nữa. Not just for a short while, but for many, many years to come. Cái lý do mà cái đứa bé này có thể gặp nữ hoàng là bởi vì nó đã có được một cái người đưa mình vào với nữ hoàng. The reason how this boy could meet the queen because he had that mediator. Và cái người có thể đưa mà đứa bé này vào với nữ hoàng đó chính là con trai của nữ hoàng. That mediator was nobody else other than the son of the queen. Như vậy chúng ta biết rằng Chúa Giêsu là con độc sanh Đức Chúa Trời, Đức Chúa Trời sang đến trần gian này. And Jesus is the only Son of God that was sent to us by God. Và Chúa Giêsu làm một công tác quan trọng là Ngài sẽ nắm lấy tay của chúng ta mà dắt chúng ta vào thiên đàng. And Jesus' job is to lead us, to hold our hands and lead us into heaven. Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời đến trần gian này để cứu vớt chúng ta. Jesus is God, came to earth so that he can save us. Và nếu bạn sẽ biết rằng nếu Đức Chúa Trời hình phạt con người thì chỉ một mình Đức Chúa Trời có thể cứu con người. And because if God punished men and women, then only God can save men and women. Ngày nay trên thế giới chúng ta có không biết bao nhiêu là tôn giáo. Today we have many, many religions. Những tôn giáo đều dạy người ta làm lành đánh dữ. Every one of those religions tell us to do good. Những tôn giáo đều dạy người ta cách nào để người ta có thể vào được thiên đàng. And to avoid evil so that we can go to heaven. Nhưng mà chúng ta thấy rằng Chúa Giêsu là đấng trung bảo giữa Đức Chúa Trời và loài người. But Jesus is the only mediator between God and human. Môi-se ngày xưa là trung bảo giữa dân Do Thái với Đức Chúa Trời. Moses was that mediator between the Israelites and God. Và ngày nay Đức Chúa Trời đã sai Chúa Giêsu là đấng trung bảo giữa con người và Đức Chúa Trời. And today we have Jesus, the mediator between people and God. Giống như là Timothée thứ nhì nhất đoạn 2 câu thứ 5. Just like in the book of 1 Timothy 2:5. Chúng ta thấy rằng vì chỉ có một Đức Chúa Trời và đấng trung bảo giữa Đức Chúa Trời và người là Chúa Giêsu Christ. And because there's only one God and one mediator between God and people, and that mediator is Jesus himself. Có một vài người triết mà sau đó ông ta tin Chúa. There was a philosophers that became a believer later. Những môn đệ của họ ngạc nhiên lắm, họ hỏi ông rằng All these disciples was very surprised until they went and asked him. thầy đã dạy cho chúng tôi con đường để được cứu rỗi, mà tại sao bây giờ này thầy lại bỏ thầy lại tin Chúa Giêsu như vậy? You have also always taught us how to be saved, and why did you just turn away from all that now? Thì Ngài Hiền Triết đã trả lời thế này rằng tất cả mọi giáo chủ trên đời này đều dạy con người làm lành làm dữ. And he said, all the religions on earth are teaching us to do good, Để được sự cứu rỗi. so that we can be saved. Nhưng mà Chúa của Giêsu Ngài không những dạy chúng ta để các được cứu rỗi, nhưng mà Ngài đã đến thế gian này, Ngài đã cứu vớt cuộc đời của chúng ta ra khỏi tội lỗi. Jesus did more than just teaching us to be good. He came to earth to do something to save us. Nhân loại ngày hôm nay giống như là một cái đoàn người đưa trên tàu được chìm. We are like people on a sunken ship. Thì bây giờ người ta đang lặn một cái trong biển trần gian là đầy tội lỗi này. And we are swimming in the ocean. Bây giờ tôi hỏi các bạn em rằng bây giờ có một cái người nào đó ở trên bờ. And we have someone that's on the ground. Và họ dạy chúng ta rằng anh ơi chị ơi bây giờ phải bơi như thế này mới được. And they're teaching us how to swim. Người khác thì dạy không được, phải bơi như thế này mới đúng hơn. And somebody else say, no, don't do that, do this. Nhưng những con người sẵn sàng nhảy xuống để mà ôm lấy chúng ta mà bơi vào bờ. But someone willing to jump in and pull us in. Bây giờ tôi hỏi các bạn em rằng chúng ta sẽ nghe những người trên bờ đó họ thì ai chúng ta sắp bơi. So are we going to listen to
thiết tập bơi là cần thiết, nhưng cái giờ phút đó không phải là giờ phút tập bơi. No one else is swimming is important, but at that moment, learning Mà chúng ta cần được cứu. is not Chúa Giêsu từ đời đến thế gian này để Ngài cứu rỗi chúng ta. We need to be saved, and that's why Jesus came to us to save us. Và Chúa đã dạy Mô-se cách để cứu dân sự của Ngài. And God showed Moses the method of what to do to save the people. Và Đức Chúa Trời không phải là một cái cách nào khác hơn là một con rắn vừa kêu lên trên sào. And so God told Moses to put a snake on the pole. Và ai bị rắn cắn trên cái sào đó thì được cứu. And whoever was bitten by the snake and looked up at that pole. Ngày nay thì có nhiều người giải thích rằng con rắn đó là hình bóng về Chúa Giêsu. And many people explain that snake represents Jesus. Nhưng mà tôi ước rằng cái đó là một sự giải thích rất là sai lầm. That's a very wrong explanation. Tại sao như vậy? Why is that? Quý bạn nên nhớ rằng con rắn không thể là hình bóng về Chúa Giêsu được. That snake could not be a symbolic of Jesus. Trước nhất là con rắn là hình bóng về Satan. The snake is a symbolic of Satan. Từ sách Thánh Ký này nói rằng ma quỷ nhập vào con rắn để cắn người lên ra. And from the first book of the Bible in Genesis, we know that Và cho đến cuối cùng của chúng ta trong sách Khải Huyền thì cũng nhắc đến là con rắn là ma quỷ đã cắn người lên ra. and even the last book of the Bible, book of Revelation, we know that the snake is Satan. Cái con rắn là hình bóng về ma quỷ và đã gây sự phạm tội. The snake is a symbolic of Satan who caused people to sin. Và Mô-se làm con rắn bằng đồng. And Moses made the bronze snake, Cái chữ bằng đồng nó chỉ là sự đón phạt của Chúa Trời. and that represents judgment of God. Và kéo lên cây sào đó là hình ảnh để nó bị mất đi cái quyền lực của nó. And it was hung on the pole. This is what all this power. Cho nên nếu một người họ đã phạm tội, họ đã bị cắn thì họ nhìn thấy cái sào đó. So whoever was bitten by the snake and looked up on that pole, Và khi họ nhìn thấy cái sào họ thấy rằng cái kẻ đã gây sự phạm tội bị Đức Chúa Trời kêu án và theo như vậy. and they can realize that Satan, the cause for them to sin, have been hung on that. Thì họ không cần chết mà được cứu. So they didn't have to die if it was saved. Là bởi vì họ tin rằng chỉ có một mình Đức Chúa Trời mới có thể tiêu diệt quyền lực của ma quỷ của tội. They believe that only God has the power to conquer all of death. Cái câu hỏi của chúng ta đặt ra đây là ai có thể cứu được chúng ta? The question that we have this morning is who can save us? Cái câu trả lời là ai là đấng có thể tiêu diệt Satan thì người đó, đấng đó mới có thể ban sự cứu rỗi cho chúng ta. The answer is that he who can conquer sin and conquer death can save us. Tất cả những giáo chủ được sinh ra rồi họ lập nên tôn giáo, có rất là nhiều người theo họ. All the leaders of all the religions have died. Nhưng mà họ bị bắt qua đời, họ không ra khỏi sự chết. And they couldn't conquer death. Thân thể của họ vẫn còn trong mồ mả. Their body was still in their tomb. Họ không cứu ra được, làm sao cứu chúng ta được? But they couldn't save us, so how could they save us? Chỉ có một mình Chúa Giêsu là đến thế gian này và Ngài đã chịu chết vì tội của chúng ta. Only Jesus who came from heaven died for us. Nhưng mà 3 ngày sau Chúa Giêsu đã sống lại. But 3 days later he rose from the dead. Chúa Giêsu đã đắc thắng được cái kẻ thù lớn nhất của con người là ma quỷ, là Satan. He was victorious over Satan. Cho nên Chúa Giêsu có thể cứu chúng ta được. And that's how he would save us. Và chúng ta phải nhìn lên thập tự giá của Chúa Giêsu We need to look at the cross of Jesus. để chúng ta thấy rằng Chúa là đấng vô tội nhưng Ngài đã gánh tội lỗi của chúng ta trên thế của chúng ta. And we know that Jesus was sinless, but he had to bear the punishment. Tôi xin được nhắc lại là cái con rắn bị đeo lên cây sào đó không phải là hình bóng của Chúa Giêsu. Let us remind one more time that snake is not symbolic of Jesus. Nhưng mà Chúa bảo Mô-se làm như vậy để cho dân Israel họ thấy rằng cái kẻ thù địch đã phạm tội đến đến cái sự phạm tội vì Đức Chúa Trời sửa phạt như vậy. And that just a reminder for the people that God's enemies is being punished as such. Và Kinh Thánh cũng nói rằng một ngày kia Đức Chúa Trời cũng sẽ quăng Satan xuống hồ lửa đời đời để nó bị chết ở đó. And someday when God returns, Satan will be thrown into hell. Và bây giờ chúng ta là những con người có tội And today we are sinners. thì chúng ta cũng bị chịu chết giống như là cái con rắn bị treo lên. And we also have to face death just like the snake. Nhưng mà Chúa
Chúa yêu thương chúng ta, Chúa thế chỗ cho chúng ta. But God loved us and He took our place for us. Cho nên Chúa Giêsu nói với giống như Nicodemus rằng xưa Môi-se kéo con rắn lên cái đầu mặt Thầy. And that's what Jesus said to Professor Nicodemus. Just as Moses hung that Con rắn là ma quỷ thì nó phạm tội cho nên bị kéo lên như vậy. the snake is symbolic of saying because of a sin was hung like that. Con người phạm tội thì con người cũng phải bị sự chết như thế. And then we sin, we also have to be punished. Nhưng mà Chúa Giêsu Ngài đã đến và Ngài đã chịu chết thay thế cho chúng ta phải tự ra. But Jesus has come to us and He died on the cross for us. Chúa Giêsu vô tội cho nên Ngài mang lấy tội của chúng ta và Ngài chết thế cho chúng ta. And Jesus, because He was sinless, He could carry our sins on Himself. Cho nên ai tin nhận Chúa Giêsu thì người đó được Chúa tha thứ. Whoever believes in Jesus will be saved. Ngài kể rằng Chúa đã chịu thay cho chúng ta rồi. Because He has carried that, Và chúng ta không còn sự lỗi lạc nữa. and we will not be judged. Chỉ khi nào một chúng ta nhìn lên thập tự giá của Chúa Only when we look at the cross of Jesus. và chúng ta tin rằng ở trong giờ của Môi-se đây có những người họ không tin. We know back that the Israelites at this time, there's someone that didn't believe. Họ nói rằng độc độc trong thân thể của mình, bây giờ mình nhìn lên đó thì mình làm sao mà được cứu được. And they said the poison is inside them. Nhưng mà sẽ là cái con rắn không cứu được. And they didn't think the snake could save them. Nhưng mà cái đức tin cứu được. But their faith has saved them. Đức tin vào của chúng ta ngày nay có thể tiêu diệt cái kẻ với tội lỗi là Satan. And the faith that we have in God can destroy. Đức Chúa trời ban sự cứu rỗi chúng ta bởi lòng tin. And God gives us that salvation through faith. Hơn 2.000 năm trước Chúa Giêsu đã chịu chết thập tự giá. And over 2,000 years ago, Jesus died on the cross. Và ngày nay chúng con kêu gọi chúng ta hãy nhìn đến thập tự giá của Chúa và nói với chúng ta lại chúng con là người có tội. And today He's still calling us to look at the cross and realize that we are sinners. Đáng lẽ ra không phải đau khổ như vậy đâu, nhưng mà bây giờ Chúa đã tha chết cho con. And instead of being punished and suffer like that, He has taken it all for us. Thương nước mà cái rất là đơn giản để chúng ta được cứu. It is very easy and simple for us to be saved. Chúa bảo cho cái nhìn lên thập tự giá là lên cây sào. And God told the Israelites to look at that pole. Chúa bảo chúng ta hãy nhìn lên thập tự giá của Chúa Giêsu. And He's telling us today to look at the cross. Thì chúng ta được cứu. And we can be saved. Nếu Chúa bảo rằng chúng ta phải làm lành lãnh lữ 10 năm chúng ta được cứu. If God telling us that we have to do good and avoid evil for 10 years to be saved. Nếu chúng ta không sống đủ 10 năm làm sao chúng ta được cứu. What if we don't live for another 10 years? How can we be saved? Nếu Chúa bảo chúng ta phải làm lành lãnh lữ phải bố thí người nghèo thì chúng ta được cứu. And if God telling us to do good and help the poor. Như vậy nếu chúng ta là người nghèo mà chúng ta được cứu. And if we poor, how can we help the other poor? So how can we be saved? Nếu Chúa bảo chúng ta là phải đi vào chùa để chúng ta tu, để chúng ta ăn chay, để chúng ta khổ tu thì đó là chúng ta được cứu. And if God tells us to go to the temple and fast and not eat anything to be saved. Một số người sẽ là các trụ cột gia đình, họ phải đi làm việc, họ nuôi gia đình, bây giờ họ đi vào trong những cái nơi như vậy để họ cứu mình, để họ cả gia đình sao? And for those of us who have to work to supply food for our family, and if we go do that, how are we going to take care of Đức our Chúa Trời ban cho chúng ta cứu và tất cả mỗi người đều có thể làm được. And God provided a way to be saved that anyone and everyone can do. Vì Chúa đã làm thế cho chúng ta. Because God has done it for us. Chúng ta chỉ nhận biết mình là người có tội. All we need to do is acknowledge that. Như một cái người bị rắn cắn thì biết rằng mình đã bị rắn cắn rồi. Just like the person who was bitten by the snake realized that they were bitten by the snake. Thì họ bước trên lên cây nào họ tin rằng Đức Chúa Trời tiêu diệt kẻ gây nên phạm tội. And they looked at the pole and realized that God Đức Chúa has, Trời sẽ cứu mình. God has provided. Người đó được cứu. And that person can be saved. Chúng ta phải biết mình là người có tội và xin Chúa tha thứ cho Ngài cứu chúng ta. We need to know that we are sinners and ask God to forgive us. Nếu một cái người bị rắn cắn And if a person was bitten by the snake, và họ nói rằng không sao đâu, không có sao hết rồi đó, thì chúng ta chỉ biết cái điều gì xảy ra. and if this person say, oh, that's okay, it's not nothing, Tự nhiên là cái hoạt động nó chạy trong thân thể người đó và người đó phải chết. and that poison will spread throughout that body. Bởi vì người đó xem thường cái độc độc của tội lỗi. Because that person looked down on that poison. Chúa bảo với chúng ta rằng nếu mà chúng ta không tin nhận Chúa Giêsu, chúng ta sẽ qua đời và chúng ta sẽ bị bỏ vào tội lửa đời đời. And God said, would you not believe in Jesus when
will go to eternal hell. Nhưng mà chúng ta xem thường, chúng ta không có sao đâu, không có sao. And if we take that lightly, Rất là nguy hiểm cho ai bị cắn mà nói là không sao. it is very dangerous for those who have been by the snake and take it lightly. Chúng ta được sinh ra trong tội. We are born in sin. Ở trong con người của chúng ta tự nhiên đã có tội của tổ phụ của chúng ta điều trị chúng ta rồi. Our body was born in sin. It's all started out in sin. Cho nên chúng ta phải đi vào sự chết. So that we are walking into death. Và sẽ đi vào sự chết đời đời. And it will be eternal death. Chúng ta chỉ làm một việc là chúng ta biết mình là người có tội. We only need to do one thing to know that we are sinners. Xin Chúa tha thứ chúng ta. And ask God for forgiveness. Có một lần kia hoàng đế nước Pháp đưa một vị vua nước bạn thăm một cái thám phục And so one day the king of France was checking his funds. ở Tu Linh, ở miền Nam của nước Pháp. And went to visit the place in southern France. Thì cái vị hoàng đế của nước Pháp này tỏ lòng tôn kính với vị vua nước bạn. And so this king showed respect to the neighboring king. Và ông nói với vị vua đó rằng tôi rất là sủng ái ngài. And he said to the other king, I admire you very much. Và tôi muốn rằng sẽ dành cho ngài một cái vinh dự rất đặc biệt. And I want to give you a really great honor. Là ngài có thể tha cho bất cứ một cái người nào ở trong tù này. And you can forgive anybody in this prison. Nếu ngài muốn tha cho bất cứ ai, tôi sẵn sàng là ký định tha cho cả ngài. And whoever you willing to forgive, I will sign the paper and forgive. Vị vua này tự hỏi trong lòng của mình rằng ai là người mà tôi có thể tha thứ được đây. And so this other king said, well, who should I forgive? Rất nhiều người trong án tù đó, bây giờ tôi tha cho người nào? And so there were so many of those prisoners in there, who am I going to pardon? Bây giờ vị vua này đi từ căn phòng này đến căn phòng khác. So he went to from one cell to the next. Những người gặp vua mà vào thì nó mừng lắm cho họ có thể bày tỏ tâm sự với vị vua này. And so when they saw the king, they was very happy to see the king. Có người thì kêu lên rằng ô bị quen quá. And so those people say, I was wrongly put in here. Người khác thì nói rằng tôi có tội có vua đây suốt đời tôi làm gì đó là tốt, tôi có lỡ chút xíu rồi tôi bị giam ở đây. And somebody else said, oh, I've been doing good all my life. I just did one wrong thing and I get stuck in here. Một cái số người khác mình thì nói rằng quan tòa không có công bình gì trên là phạt tôi nặng quá như thế này. And somebody else said the judge was not right. She gave it too harsh of a punishment. Vua thì vừa đi vừa lắc đầu tìm không ra cái người để có thể tha thứ. And so the king was walking around, was shaking his head, couldn't find one to forgive. Và vua gặp một cái người ngồi rất là buồn, anh ta cúi gục mặt mình xuống. So he saw this one man was very sad, looking down. Vua này đến nói rằng anh kia anh không có cái gì để nói với tôi hay sao? And he said to the gentleman, you don't have anything to tell me? Anh này nói rằng thưa hoàng đế, tôi bị trừng phạt chính đáng với cái chuyện của tôi làm. And the gentleman said, I'm being punished. Tôi là người phạm tội. I have done wrong. Thì bây giờ tôi bị luật pháp định tội với tôi và kêu án tôi là một việc, tôi phải chấp nhận thôi. And I just have to accept my punishment. Vị vua này cất tiếng nói rằng And so the king spoke. hãy đem kẻ tội ác này ra khỏi những người thanh thiện. And so he said, let's bring that sinner out among the holy. Và người ta lập tức dẫn tội anh ra khỏi cái cảm nợ. And so they took him out of that prison. Khi đã ra ngoài thì vua này nói rằng ta chỉ tha được người có tội. And he said, so the king said, I can only forgive the person who done wrong. Bây giờ ngươi là người dẫn người có tội thì ta nhân danh hoàng đế nước Pháp và tha thứ cho ngươi. Because you have admitted you have done wrong, in the name of the king France. Hãy đi và bình an. Let's go in peace. Thưa quý bà chị em, sáng nay chúng đã mời gọi chúng ta đến với Chúa. This morning Jesus is calling us. Chúng ta không phải làm một cái việc gì cả, chúng ta chỉ tin rằng Chúa đã mang cái tội lỗi của tôi. We don't have to do anything, just believe that God Chúa đã chịu chết thế cho tôi. He has died for us. Bây giờ tôi tiếp nhận cái sự thay thế của Chúa cho tôi. And we just accept that forgiveness. Cũng giống như là chúng ta trước một cái món nợ rất là lớn chúng ta trả được. And just like we are in debt, of a really big debt that we can't repay. Bây giờ có một người nào đó họ sẵn sàng trả hết cho chúng ta. And everybody else that's going
trái chồng cho con. And you have to accept my Con plan. bằng lòng tin rằng Chúa I will là cứu Chúa để sống con. and accept you as Người đó Savior. được thầy. And that person will be saved. Bây giờ xin Chúa mời cái cầm mình lên, chúng ta sẽ cảm nhận lời. Càng khi mỗi người chúng ta